giá đằng sau hy vọng đàm phán Nga-Ukraine, leo thang tấn công để ngừng bắn. Theo nguồn tin, từ sáng ngày 20 tháng 5 đến 26/5, Ukraine đã sử dụng hơn 1.000 UAV và hàng chục tên lửa tấn công nhiều mục tiêu, trong đó có khu vực Moscow và trực thăng của Tổng thống Vladimir Putin khi thị sát tỉnh Kursk. Kiev phủ nhận tin tức này. Nga liên tục thực hiện các cuộc không kích chưa từng có, kéo dài nhiều giờ, vào nhiều mục tiêu quân sự, cơ sở công nghiệp quốc phòng tại Kiev và các thành phố khác. Cuộc chiến chưa có dấu hiệu hạ nhiệt nhưng lại có câu chuyện đổ thêm dầu vào lửa. Ngày 26 tháng 5, Thủ tướng Đức Friedrich Merz tuyên bố dỡ bỏ mọi lệnh hạn chế Kiev sử dụng tên lửa tầm xa để tấn công Nga, nhằm tạo ra sự khác biệt mang tính quyết định trong cuộc chiến tại Ukraine. Đó cũng là ý tưởng của các nhà lãnh đạo Anh, Pháp, Mỹ. Sự chuyển hướng của Washington là một tín hiệu tốt cho Kiev. NATO quyết định nối lại hoạt động quân sự để giám sát Biển Đen, tiếp cận không phận Nga. Ngày 28 tháng 5, Quốc hội Đức đã thông qua gói viện trợ trị giá 5,7 tỷ đô la, trong đó có 1,2 tỷ đô la để giúp Ukraine nâng cấp hệ thống phòng không và sản xuất vũ khí tầm xa. Các động thái của phương Tây nhằm hỗ trợ và giúp Ukraine vượt qua khó khăn, tăng khả năng tấn công sâu vào lãnh thổ Nga, khuyến khích Kiev củng cố quyết tâm, tiếp tục chiến đấu và không bao giờ đầu hàng. Bằng cách đó, phương Tây cho thấy sự tham gia trực tiếp vào cuộc xung đột, thể hiện quyết tâm chiến đấu đến cùng với Nga, ngăn chặn và gia tăng áp lực buộc Điện Kremlin phải chấp nhận tối hậu thư ngừng bắn vô điều kiện. Theo các chuyên gia quốc tế, nỗ lực vượt qua ranh giới đỏ của phương Tây có nguy cơ gây ra cuộc đối đầu quân sự trực tiếp giữa Nga và NATO, đưa Brussels vào thế khó xử nếu phải áp dụng Điều 5, nguyên tắc phòng thủ tập thể khi Moscow trả đũa một quốc gia thành viên. Các hành động của Brussels và Kiev đã gây ra nhiều khó khăn và tổn thất hơn cho Moscow nhưng không có khả năng thay đổi tình hình. Mục tiêu trước mắt của phương Tây là tìm kiếm một thỏa thuận để đóng băng xung đột với ít nhượng bộ nhất có thể. Thời gian ngừng bắn và đàm phán 30 ngày là thời gian yên tĩnh quý giá đối với Ukraine, với sự hỗ trợ của phương Tây, để củng cố quân đội, khôi phục ngành công nghiệp quốc phòng, cải thiện vị thế, tập hợp lực lượng, ngăn chặn cuộc tấn công của Nga và tạo cơ hội để lật ngược thế cờ. Điện Kremlin khẳng định rằng việc phương Tây cung cấp tên lửa tầm xa, hỗ trợ và phối hợp với Kiev để tấn công Nga đồng nghĩa với việc tham gia trực tiếp vào cuộc chiến, là hành động khiêu khích cực kỳ nguy hiểm, đẩy xung đột lên một cấp độ leo thang mới, cản trở nỗ lực chấm dứt xung đột. Moscow có quyền và toàn bộ khả năng để đáp trả. Vào cuối năm 2024, Nga đã điều chỉnh học thuyết hạt nhân của mình, hạ thấp ngưỡng sử dụng vũ khí chiến lược. Đặc biệt, việc Ukraine sử dụng tên lửa tầm xa do phương Tây cung cấp, hỗ trợ, phối hợp để tấn công sâu vào lãnh thổ Nga là một trong 4 trường hợp mà Moscow có thể áp dụng ngưỡng mới. Ngoài việc tấn công trực tiếp vào Ukraine, Nga có thể đáp trả bằng nhiều loại vũ khí vào các mục tiêu trên lãnh thổ của một số nước thành viên NATO tham gia cung cấp, vận chuyển, hỗ trợ tình báo, trinh sát, chỉ huy và kiểm soát tên lửa tầm xa cho Ukraine. Tuyên bố của Moscow trước hết là một lời cảnh báo. Điện Kremlin thực sự không muốn đẩy xung đột thành một cuộc chiến tranh khu vực và toàn cầu. Điều này sẽ gây ra hậu quả vô cùng thảm khốc cho tất cả các bên. Hành động bật đèn xanh của phương Tây khuyến khích Nga tăng cường cường độ và quy mô các cuộc tấn công, mở rộng phạm vi kiểm soát, thiết lập vành đai an ninh, gây tổn thất nặng nề cho Ukraine, đẩy Kiev và các đồng minh vào thế bất lợi và chấp nhận các điều kiện của Moscow. Nhưng Điện Kremlin vẫn sẵn sàng tham gia vòng đàm phán thứ hai vào ngày 2 tháng 6. Ưu tiên của Nga là tìm ra giải pháp hòa bình lâu dài gắn liền với việc loại bỏ nguyên nhân gốc rễ của cuộc xung đột. Mặc dù chiến lược và mục tiêu của các bên khác nhau, nhưng họ cũng có điểm chung là mong muốn chấm dứt xung đột theo cách có lợi cho họ. Thoạt nhìn, có vẻ nghịch lý, nhưng cuối cùng, các cuộc tấn công mạnh mẽ của Nga và Ukraine nhằm mục đích buộc bên kia phải ngồi vào bàn đàm phán trong thế bất lợi. Do đó, cánh cửa đối thoại không bị khóa và đàm phán vẫn là một kịch bản có thể xảy ra. Cái giá đắt của hòa bình. Ngày 28 tháng 5, Kiev đã gửi điều kiện ngừng bắn, yêu cầu Moscow phản hồi trước vòng đàm phán tới tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ. Thông tin cho biết, Mỹ, Đức, Pháp, Anh sẽ hộ tống đoàn Ukraine đàm phán với Nga. Thực chất, phương Tây và Ukraine vẫn đòi hỏi ngừng bắn vô điều kiện trước khi đàm phán và cơ bản không thỏa hiệp với nhiều điều kiện của Nga. Moscow đã hoàn thành đề xuất các điều kiện cụ thể chấm dứt xung đột, nhấn mạnh loại bỏ hoàn toàn và không thể đảo ngược các nguyên nhân gốc rễ của xung đột. Đồng thời, có thỏa thuận, cơ chế tin cậy, ràng buộc pháp lý đảm bảo an ninh, lợi ích quốc gia của Nga, trong đó có việc chấm dứt mở rộng thành viên NATO, dỡ bỏ lệnh trừng phạt và phong tỏa tài sản. Điện Kremlin cảnh báo, càng kéo dài xung đột, Kiev càng phải trả giá nhiều hơn. Các bên đều nói đàm phán vô điều kiện, nhưng thực chất vẫn lồng các điều kiện tiên quyết trái ngược nhau. Cánh cửa đàm phán không bị khóa,
nhưng hành trình sẽ kéo dài vô cùng phức tạp. Trong quá trình đó, chiến sự vẫn đang xen, thậm chí ác liệt hơn, cho đến khi một trong hai bên hoặc cả hai buộc phải thỏa hiệp, nhượng bộ. Với tương quan tiềm lực, sức mạnh, cục diện hiện nay và diễn biến thời gian tới, chuyên gia quốc tế cho rằng cả Ukraine và Nga đều bị tổn thất, nhưng Kiev sẽ khó khăn, bất lợi hơn. Trước sau, xung đột cũng sẽ kết thúc, nhưng hòa bình sẽ phải trả giá đắt.